Hôm nay cái background nó không được tốt cho lắm và hôm nay xin chào mọi người, thì chúng ta cùng đến với tựa game Cờ Tư Lệnh. Như các bạn đã biết thì Cờ Tư Lệnh là một tựa game của quân đội Việt Nam. Đây, các bạn thể nhìn thấy đây này, là của Đại tá Nguyễn Quý Hải. Nó có bản quyền rồi, và đây là môn cờ hiện đại đầu tiên của Việt Nam. Cái video này ấy, thực chất thì mình vừa mới lấy về và mình muốn mở ra để khoe với các bạn thôi, nhưng mà mình chưa biết chơi. Có hẳn một quyền luật hướng dẫn chơi đây, và mình nghiên cứu xong cái quyển luật này mình sẽ dạy các bạn cách chơi. Vậy nhá, chúng ta cùng xem thêm bên trong có gì. Ok nha, rồi cùng xem nào. Hết rồi. Thì game này là bằng nhựa và rỗng, thì nó cũng giống như cờ vua cờ tướng là có hai phe. Phe đây chia ra xanh và đỏ, có các binh chủng. Đấy, mình thấy là cái này nó khác nổi này, họa tiết viền vàng cũng khá là ok. Cái này là nổi nền trắng này. Thì các bạn có thể không biết, nhưng mà cái bộ này nó chỉ có giá khoảng 100.000 thôi, nên là cái chuyện mà nó rỗng ấy thì mình cũng không ý kiến. Đầy game bây giờ mua ra toàn không khí mà giá 400-500 mà. Đấy. Thì xem nào, có bao nhiêu quân nhỉ? Một quân này, hai quân này, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11 cộng 8 là 19 quân. Mỗi bên sẽ có 19 quân. Mà thực chất thì cái hình này biểu tượng rất là đẹp. Tuy nhiên thì mình chưa hiểu lắm thôi. Thì chúng ta sẽ đến với quân đầu tiên. Chỉ huy ở trong cờ tư lệnh được đánh dấu như thế này, và chỉ huy sẽ được đặt ở cái chấm dưới cùng trung tâm của phần đất liền. Các bạn thể nhìn thấy ở đây thì nó cách nhau hai bên. Quân chỉ huy này có chỉ số điểm là 100, và cách đi của quân này như sau. Quân này có thể di chuyển không giới hạn theo chiều dọc và chiều ngang, tuy nhiên thì không thể đi ra giữa biển được. Đấy, chỉ đi đến cuối đây thôi. Và quân chỉ huy này thì không thể vượt qua cản. Ví dụ như có một quân cản ở đây thì quân chỉ huy chỉ được đi đến đây thôi, không đi nhảy qua cản được. Thêm một ý nữa là quân chỉ huy này có thể ăn được trong tầm 1 và theo đường thẳng, tức là phải như này mới ăn được và không được ăn chéo. Quân tư lệnh này không được lộ mặt đối diện với tư lệnh bên kia. Nếu mà bị lộ mặt nhau ấy thì bên nào lộ mặt sau thì sẽ bị triệt tiêu, giống như kiểu hai con tướng ở trong cờ tướng vậy. Không quân ăn giá trị 40 điểm, thường xếp ở tầng thứ hai, dưới lên như thế này, và từ trên xuống tùy. Và nó sẽ nằm ở vị trí như các bạn thấy ở đây, nó chính là 14 và 18 đúng hơn. Con này mang giá trị 40 điểm như mình đã nói, và cách đi như sau. Con máy bay có thể đi được xuyên vượt cản bởi vì nó bay trên trời, và nó đi được qua 4 vạn như thế này, 4, hoặc là đi chéo. Con máy bay có thể ăn dọc ngang, ăn chéo 45 độ, và khi con máy bay này ăn máy bay địch thì sẽ phải thế chỗ. Điều này có nghĩa là khi mà máy bay ăn một đơn vị khác thì có thể chuyển qua chế độ là đánh bom và quay lại chỗ cũ. Binh chủng tiếp theo là pháo binh. Pháo binh được xếp check 45 độ so với quân máy bay như các bạn thấy ở đây, và nó ở vị trí 23 và 29. Đấy là nhìn từ phía bên dưới lên nhé, còn phần mặt bên trên thì các bạn làm đối xứng là được. Thì quân pháo binh này như thế nào? Nó có thể đi từ 1 đến 3 đoạn đây, và theo cả đường chéo 45 độ. Quân pháo binh cũng được ăn từ 1 đến 3 đoạn theo đường chéo 45 độ. Khi mà quân pháo binh ăn thì quân pháo binh sẽ bắn ở trong tầm 3 như vậy, và nếu có vật cản thì quân pháo binh được bắn xuyên qua và nhảy qua. Khi pháo binh sang sông thì bắt buộc phải đi qua sông ngầm ở đây. Còn nếu mà không muốn đi qua sông ngầm ấy thì một là pháo binh sẽ phải ăn quân ở bên kia sông, hoặc là được tung binh mang đi, hay là đi ké vào một cái đơn vị nào đấy sang kia, thì đơn vị đi ké nó sẽ quy định sau. Binh chủng tiếp theo là binh chủng tên lửa, mang giá trị là 20 điểm, một con duy nhất. Tên lửa này được đi dọc ngang 2 đoạn, và tầm bắn cũng tương tự. Ngoài ra thì tên lửa này cũng có thể ăn chéo 45 độ nhưng chỉ ăn được một đoạn. Tên lửa khi đi qua sông thì bắt buộc phải đi qua đoạn sông ngầm này. Còn nếu mà muốn qua sông ở những cái đoạn không phải sông ngầm ấy thì phải ăn quân ở bên kia sông, hoặc là được quân khác cõng đi. Binh chủng tiếp theo mang giá trị 20 điểm, đó chính là xe tăng. Xe tăng ở trên 45 độ so với tên lửa như thế này, và xe tăng được đi 1 đến 2 đoạn. Ăn cũng tương tự, xe tăng thì không thể đi qua cảng và bắn xuyên qua cảng được, thực tế thôi mà. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với những quân 10 điểm. Đầu tiên nói đến những quân hơi vô hạn một chút, đấy chính là sở chỉ huy. Sở chỉ huy sẽ nằm ở đây, và mục đích của sở chỉ huy là như thế nào? Sở chỉ huy thì chỉ là vật cản thôi và không di chuyển được. Đối phương phá sở chỉ huy thì được 10 điểm, và mục tiêu của sở chỉ huy, một là nó là vật cản để bảo vệ cho tư lệnh, hai là khi mà cần thiết tư lệnh có thể đi vào bên trong sở chỉ huy, và chỉ có tư lệnh được đi vào trong sở chỉ huy thôi, tức là đứng bên cạnh thì không chạy vào ấy, nước trốn ấy. Khi máy bay hay một binh chủng nào đó muốn bắt tư lệnh thì phải phá hủy sở chỉ huy trước, nhưng mà như thế thì tư lệnh đâu trốn nữa đâu, đúng không? Binh chủng tiếp theo là cao xạ với 10 điểm. Cao xạ có thể đi một đoạn
tiến lui, dọc ngang, và tầm bắn cũng là 1 luôn. Và khi mà mình giới thiệu đến cao xạ ấy, thì chúng ta có một khái niệm đấy chính là vành đai lửa. Vành đai lửa là một vành đai có bán kính theo tầm bắn của cao xạ kết hợp với tên lửa. Các bạn có thể nhìn thấy vòng tròn ở đây. Thì điều này nó sẽ giới hạn tầm di chuyển của máy bay. Máy bay khi bay qua cái vành đai lửa này sẽ bị nổ luôn, hoặc là bị cháy và rơi đó. Còn khi mà máy bay muốn ăn quân ở trong vành đai lửa này ấy, thì sẽ bắt buộc phải là 1 đổi 1. Hoặc là máy bay muốn phá những cái phần của vành đai lửa này thì cũng là 1 đổi 1 nhé. Quân 10 điểm tiếp theo đấy là công binh. Công binh là hình cái cầu. Thì đây chính là lý do khiến cho tên lửa, cao xạ và pháo binh có thể đi qua sông mà không phải sông ngầm. Bởi vì đây là các đơn vị nặng, nên là khi muốn qua sông ấy, thì một là ăn quân bên kia, hai là có thể nhảy lên công binh để cho công binh mang đi. Rồi công binh chúng ta có khả năng là di chuyển dọc ngang, tiến lui và tầm là 1 đoạn. Binh chủng tiếp theo là bộ binh. Bộ binh cũng tương tự công binh, là cũng di chuyển dọc ngang, tiến lui và trong 1 đoạn. Gần cuối rồi chúng ta sẽ có là dân quân, gọi là quân tông dài. Dân quân này thì cũng giống như là bộ binh hay công binh thôi, là có thể đi được 1 đoạn. Tuy nhiên thì dân quân này có một khả năng đặc biệt, đấy là có thể ăn chéo 45 độ, nhưng không di chuyển chéo nhé, ăn chéo 45 độ như quân tốc. Và cái game này ấy, thì nó khác với cờ vua cờ tướng. Các quân ở đây đều có thể đi lùi, ăn lùi ăn tiến, thì đây là chiến tranh hiện đại mà. Đấy là sau các quân 10 điểm. Chúng ta cùng đến với một cái binh chủng khá là đặc biệt. Đây chính là hải quân. Hải quân thì có 2 vị trí, một là tàu đứng ở bờ biển, 2 là tàu đứng ở biển. Ở trên cái tàu chiến của hải quân chúng ta có 3 loại vũ khí: tên lửa hải đối hải tầm 4, pháo hạng tầm 3 và cao xạ là tầm 1. Điều đấy có nghĩa là khi mà máy bay bay đến khu mà cái tàu này nó đang đứng á, thì nó cũng sẽ dính vào một cái vành đai lửa và nó cũng sẽ cháy. Khi mà mình lắp 2 cái tàu này vào, các bạn có thể nhìn thấy cái vành đai lửa nó mở rộng ra, thì dẫn đến là cái máy bay mặc dù nó rất là OP trong việc di chuyển, nhưng mà vào vành đai lửa nó phải rén một phần nào. Như mình nói thì có 3 cái đơn vị vũ khí ở đây. Tên lửa hải đối hải, tức là tên lửa này chỉ dùng để bắn mục tiêu là tàu. Pháo hạng thì có thể bắn được chéo rồi dọc ngang 45 độ. Thì cái đặc điểm của cái quân hải quân đấy là đứng từ ngoài có thể cậu vào và bắn đơn vị địch và không bị đổi, bởi vì là tàu lên bờ làm sao được, đúng không? Chứ trường hợp là ăn quân ở ven biển thì sẽ đổi chỗ cho quân đó. Cao xạ thì tầm 1 để chủ yếu bảo vệ là máy bay bay qua không ăn được thôi. Khi tàu di chuyển thì có thể đi được tối đa là 4 và có thể đi được đến khu vực này, đến cái phần sông ngầm này nó cạn rồi, không thể đi vào trong được nữa. Vậy nên là tàu chỉ đến đây là hết tầm di chuyển thôi, đừng đi cố nha. Ok, và đó là toàn bộ các quân có trong một phe của cờ tư lệnh. Cái phe còn lại thì các bạn tự đối chiếu ra thôi. Các cách chơi cờ tư lệnh cũng như là làm thế nào để kết thúc ván đấu. Thì cách chơi đầu tiên chúng ta có cách chơi cơ bản, và kiểu chơi đầu tiên là kiểu chơi chiến thuật. Ở khi này thì các bạn sẽ setup đầy đủ tất cả các quân như hình ở đây. Mình chỉ quay được một bên thôi và các bạn sẽ phải hình dung ra phần còn lại nhé. Chúng ta sẽ chơi theo kiểu chiến thuật với số quân đầy đủ và trong tối đa là 15 phút. Chúng ta có các trận như sau: trận hải chiến kết thúc ván đấu khi một bên mất 2 tàu chiến, trận không chiến kết thúc ván đấu khi một bên mất 2 máy bay, trận chiến trên bộ thì chúng ta sẽ dừng game khi mà một bên mất công binh, pháo binh và xe tăng, mất toàn bộ nhá, tức là 6 quân đấy, tổng là 6 đấy. Và trận đột kích khi mà một bên mất một viên tư lệnh. Bên nào thắng chiến thuật được hưởng 50 điểm. Nếu không bên nào thắng chiến thuật thì ván cờ sẽ dừng lại sau 15 phút và tính điểm. Nếu mà bên A ví dụ nhá, mà thắng chiến thuật bên B được hưởng 50 điểm mà tổng điểm vào vẫn kém bên B thì B vẫn thắng. Điều này xảy ra như thế nào? Tức là khi mà bên B người ta cứ ăn quân của bên A nhưng mà nó không thắng một cái chiến thuật nào cả. Ví dụ như là ăn một cái tàu, một cái máy bay, một con tăng, một con bộ binh, nói chung là ăn hết một nửa quân của bên A luôn. Bên A thì chỉ ăn được mỗi 2 máy bay thôi, thì lúc đấy là bên A thế trận đã thắng được bên B. Kiểu chơi thứ hai đấy là kiểu chơi tổng lực với đầy đủ số quân, thời gian là 30 phút. Ván cờ này thì chỉ kết thúc khi một bên mất tư lệnh thôi, khô máu luôn, và bên nào thắng thì được 50 điểm. Nếu mà sau 30 phút thì không bên nào thắng thì chúng ta lại cộng điểm như vừa rồi. Và kể cả bạn có thắng chiến thuật, tức là bắt được tư lệnh rồi mà điểm thấp hơn thì bạn vẫn thua. Đó là cách chơi cơ bản. Chúng ta đến cách chơi thứ hai, đấy là cách chơi rút gọn. Cách chơi rút gọn thì các bạn sẽ biết mỗi bên là 2 công binh như thế này. Và khi này thì các bạn cũng có thể áp dụng các kiểu chơi kia vào. Cách chơi tiếp theo đấy chính là chơi hải chiến hoặc không chiến với 9 quân. Như thế nào đây? Đối với trận hải chiến thì các bạn sẽ
bỏ tư lệnh này, không có tư lệnh thì cần gì sở chỉ huy đúng không? Rồi bỏ luôn xe tăng này, hải chiến này, bỏ luôn dân quân tự vệ này. Đã hải chiến thì cần gì mấy đơn vị chỉ đi đánh liền. Bên này cũng tương tự bỏ đi thôi, thì chỉ chơi với chiến quân thôi. Và chiến địa ở đây chúng ta sẽ chơi đấy là cái tàu này, ai mất 2 tàu trước là thua. Cách chơi tiếp theo chúng ta có thể chơi theo không chiến, cũng 9 quân, nhưng mà nó sẽ khác một chút như thế này. Đây là đội hình không chiến, và các bạn chỉ chơi trên một chiến địa thôi. Cách chơi tiếp theo đấy là cách chơi nâng cao. Hai bên sẽ theo ý đồ chiến thuật của mình, công khai hoặc bí mật bố trí quân hoàn toàn phá cách, không nhất thiết bố trí theo lối chơi cơ bản. Khi cuộc chơi bắt đầu, căn cứ tình huống thực tế trên bàn cờ rồi tìm ra đối đánh sao cho thất bại chiến lược của quân địch, diệt được tư lệnh của đối phương. Tức là ở trong cái phần đội hình này các bạn sẽ có 1 phút, và khi đó các bạn được xếp quân theo ý muốn của mình, thế nào cũng được. Các bạn không cần xếp theo cái gì luôn, mà các bạn có 1 phút để xếp quân. Nó hơi lạ một tí nhưng mà mình cũng không biết phải làm thế nào. Đây, ví dụ nhé, mình sẽ đẩy pháo binh lên cao một tí, dâng lên. Đây là ý đồ chiến thuật của mình chẳng hạn. Thì chơi nâng cao các bạn có 1 phút để xếp quân và xếp theo kiểu chủ giật ấy, nên là chắc là cũng vui. Mình chưa thử rồi, và đấy là toàn bộ các cách chơi cũng như là cách chiến thắng của cái game cờ tư lệnh này. Quy tắc đầu tiên là quy tắc vượt sông. Thì chúng ta có 2 đoạn sông ngầm ở đây, tất cả các phương tiện đều có thể đi qua. Ngoài 2 chỗ đó ra ấy, thì chúng ta có các bộ nước sâu, thì chỉ có xe tăng, bộ binh, công binh, rồi dân quân tự vệ này, tư lệnh có thể đi qua được thôi, tức là người ta có thể bơi qua sông. Còn những phương tiện nặng như là pháo binh, cao xạ với lại tên lửa thì phải nhờ công binh mang qua. Đấy, hoặc là các bạn có thể ăn quân ở bên kia sông. Quy tắc tiếp theo, quy tắc sở chỉ huy. Có 2 cái lô cốt sở chỉ huy này. Sở chỉ huy nó chỉ là lô cốt thôi, vậy nên là tư lệnh có thể chui vào được, và chỉ có tư lệnh được chui vào được thôi. Phá sở chỉ huy thì mới có thể bắt sống tư lệnh bên trong. Sở chỉ huy có giá là 10 điểm. Quy tắc thứ 3, vùng cấm trên không, hay là gọi là vành đai lửa. Các bạn có thể thấy ở đây chúng ta có vành đai lửa. Khi máy bay bay qua vành đai lửa này thì sẽ lập tức bị cháy. Vành đai lửa này được tạo bởi cao xạ và tên lửa. Khi mà máy bay của địch chủ đích bắn vào những cái phương tiện có trong vành đai lửa ấy, thì sẽ là 1 đổi 1, luôn luôn là như vậy. Quy tắc với tư lệnh. Tư lệnh không nhất thiết ở trong phòng, tư lệnh có thể đi ra ngoài, và nếu mà bên này thoáng ấy, thì có thể nhảy thẳng lên bên kia chơi thoải mái luôn, không cấm. Tư lệnh của mình không được đối mặt với tư lệnh đối phương, tức là khi mà tư lệnh nhìn nhau ấy thì ông nào lộ ra trước thì có nguy cơ là ăn được bên kia nhiều hơn. Xin lỗi, không phải là nguy cơ mà là khả năng. Tư lệnh thì có thể đi vô hạn, mình đã nói rồi, và được vào thẩm chỉ huy. Ngoài ra thì tư lệnh có thể lên được tàu chiến, máy bay hay là xe tăng, miễn là có thể đi thẳng được đến cái đơn vị đấy. Quy tắc quân anh hùng. Khi mà một quân của bạn chiếu trực tiếp vào tư lệnh của đối phương thì quân đấy sẽ được phong anh hùng. Khoảng cách đi, ăn và tính điểm quân này được cộng thêm 1 đoạn, hay còn gọi là 10 điểm. Khi mà là quân anh hùng ấy thì luôn luôn được đi chéo 45 độ. Máy bay thì sẽ trở thành máy bay tàng hình và không ảnh hưởng bởi vành đai lửa. Ngược lại, đối với quân đối phương thì chúng ta có là quân cuối cùng còn lại bảo vệ tư lệnh sẽ được phong anh hùng, kể cả là sở chỉ huy. Khi sở chỉ huy được phong anh hùng thì sở chỉ huy sẽ có tác dụng như công binh và tăng tầm đi 2. Thế thôi. Quy tắc đứng tại chỗ ăn quân. Tất cả các quân ở trên đất liền đều có thể ăn quân ở biển và không phải đổi chỗ. Pháo hạng trên tàu có thể bắn đối phương ở trên đất liền mà cũng không phải đổi chỗ. Ở trên đất liền thì chúng ta có đúng một trường hợp ăn quân mà không phải đổi chỗ, đó chính là máy bay thả bom. Đấy, thả bom quay về. Tất nhiên là nếu bay vào vành đai lửa thì cũng đi thôi, không có gì cả. Quy tắc đường biển đây nhá. Đấy, nó dọc đường này. Thì theo quy tắc, các quân trên bộ không thể cản được các quân ở dưới biển đi, bởi vì là nước sông hoặc nước giếng ấy. Đấy. Thì thứ hai đấy là một cái điểm này chỉ được 1 quân đứng, trừ khi đấy là cõng nhau. Quy tắc cõng nhau đi. Muốn tăng tốc độ hành quân thì khi cần xe tăng đây sẽ được cõng trên người những quân như là bộ binh này, dân quân này, rồi tư lệnh, và chỉ được chở tối đa là 2 người thôi. Máy bay thì được phép là chở xe tăng và bộ binh, dân quân hoặc tư lệnh, tối đa 2 quân trên lưng. Tàu chiến được phép cõng máy bay, xe tăng, bộ binh, dân quân, tư lệnh, tối đa là 2 quân trên lưng. Khi đó tàu chiến trở thành tàu sân bay. Chú ý là khi lên tàu ấy thì mỗi lần lên sẽ mất 1 nước đi, và khi mà di chuyển ở lượt sau ấy thì 1 lần di chuyển sẽ đi được 3 bước, nếu mà trên đấy có 2 quân nữa, đúng không? Ví dụ như là máy bay này và công binh đi cùng nhau như thế này, đứng ở đây thì sau khi tàu đi 4 bước này, máy bay có thể bay đi và bắn người khác. Đấy, kiểu đấy, 1 nước đi thôi là 3 quân được đi rồi. Và đó là toàn bộ quy tắc của tựa game cờ tư lệnh. Hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nhé.